Lộc và chị dâu Triệu Lộ Tư đụng tạo hình, ai xuất sắc hơn? Bạch Lộc và chị dâu Triệu Lộ Tư bất ngờ đụng độ tạo hình khiến dân tình ngỡ ngàng. Sau khi hoàn thành bộ phim Bạch Nguyệt Phạn Tinh, Bạch Lộc tiếp tục trở thành nữ chính của dự án cổ trang Lâm Giang Tiên. Song song với việc quay phim, nàng Tiểu Hoa còn quay chương trình thực tế là Running Man bản Trung. Những hình ảnh của Bạch Lộc trong chương trình được đăng tải ngay lập tức thu hút sự quan tâm của công chúng. Mới đây, những hình ảnh Bạch Lộc mặc đồng phục xanh xuất hiện trong chương trình Running Man đã nhận được nhiều lời khen ngợi. Nàng Tiểu Hoa khoe dáng người thon gọn, kiểu tóc buông xõa giúp làm tôn lên gương mặt xinh đẹp, trẻ trung. Dân tình nhận xét kiểu tạo hình này rất hợp với Bạch Lộc. Ngoài Bạch Lộc, một sao nữ khác cũng gây chú ý khi xuất hiện trong Running Man mùa này chính là Trương Nhược Nam. Nữ chính khó dỗ dành cũng diện một bộ đồng phục xanh giống hệt với gà cưng Bạch Lộc. Bộ trang phục cũng giúp Trương Nhược Nam tôn lên vẻ đẹp trẻ trung, cuốn hút. Đặt lên bàn cân so sánh, dân tình cho rằng Bạch Lộc có phần áp đảo Trương Nhược Nam khi đụng tạo hình này. Trông nàng gà cưng Vu Chính có phần sang trọng, cuốn hút hơn hẳn chị dâu Triệu Lộ Tư. Thần thái của Bạch Lộc cũng được đánh giá cao hơn hẳn. Tuy nhiên, cũng có ý kiến rằng Trương Nhược Nam cũng rất xinh đẹp, đáng yêu khi trở thành khách mời của Running Man. Hiện tại, tạo hình của Bạch Lộc và Trương Nhược Nam đang trở thành đề tài bàn luận của công chúng. Phim Hoa ngữ hot nhưng không có quảng cáo, Dương Tử, Triệu Lộ Tư đều không tránh khỏi. Những bộ phim hot của dàn diễn viên nổi tiếng như Dương Tử, Triệu Lệ Dĩnh, Triệu Lộ Tư vẫn lâm vào tình trạng không có quảng cáo. Nghịch lý loạt phim hot nhưng vẫn không có quảng cáo. Việc những nhà tài trợ quảng cáo trong quá trình các bộ phim Hoa ngữ lên sóng vừa chứng tỏ sự nổi tiếng, vừa đem về nguồn lợi nhuận khổng lồ cho đoàn phim. Tuy nhiên, cho dù phim có chất lượng tốt, dàn diễn viên toàn những gương mặt hút phán nhưng vẫn rơi vào tình huống không có quảng cáo nào trong suốt nhiều tập. Ít ai nhận ra những bộ cổ trang nổi tiếng như Trầm Vụn Hương Phai, Dương Tử, Thành Nghị, Thường Lan Quyết, Vương Hạp Đệ, Ngu Thư Hân, Tình Hàn Sán Lạn, Ngô Lỗi, Triệu Lộ Tư hay Liên Hoa Lâu, Thành Nghị đều từng lâm vào cảnh không có quảng cáo nào suốt nhiều tập phim. Không chỉ phim cổ trang, những tác phẩm hiện đại thậm chí được đem đi tranh giải Bạch Ngọc Lan như Gió Thổi Bán Hạ, Triệu Lệ Dĩnh, Truy Phong Giả, Vương Nhất Bác, Lý Thấm, hay phim ngôn tình gây sốt mạng xã hội như Vụng Trộm Không Thể Giấu, Triệu Lộ Tư, Trần Chiết Viễn và mới đây nhất là Thừa Hoan Ký, Dương Tử. Hứa Khải cũng bị chế giễu vì độ hot cao nhưng không có nhà đầu tư nào chịu chi tiền tài trợ quảng cáo. Đâu là tiêu chí chọn mặt gửi vàng của nhà tài trợ? Theo thống kê từ đầu năm 2024 đến hiện tại, chỉ 4 bộ phim có quảng cáo ở tất cả các tập là Phồn Hoa, Muốn Mãi Mãi Yêu, Giữ Phượng Hành và Nam Lai Bắc Vãng. Điều này khiến người hâm mộ đặt ra câu hỏi đâu là tiêu chí để những nhà đầu tư bỏ số tiền khủng chèn quảng cáo sản phẩm của mình vào phim. Theo đồn đoán, ngoài độ hot và chất lượng tác phẩm, chính bản thân đạo diễn hay diễn viên cũng cần có mối quan hệ thân thiết với nhà tài trợ thì mới tránh được tình trạng không có quảng cáo. Điều này khá hợp lý trong thực tế khi bộ phim Muốn Mãi Mãi Yêu do Dương Tử, Phạm Thừa Thừa đóng chính có rating thấp nhưng lại phun quảng cáo tất cả các tập. Trong khi Thừa Hoan Ký do Dương Tử, Hứa Khải đóng chính có rating cao nhưng liền mấy tập đều không có tài trợ. Nhiều người cho rằng Phạm Thừa Thừa đã được ưu ái nhiều hơn vì là em trai Phạm gia, Phạm Băng Băng.